Welcome to the debate. Chào mừng quý vị đến với không gian tranh luận chiến lược. Năm 2010, Blockbuster đệ đơn phá sản vì khư khư ôm lấy cái nền móng vận hành ổn định của họ. Trong khi Netflix lúc đó thì đang viết lại toàn bộ luật chơi. Chính xác. Cùng thời điểm đó, Nokia cũng dần trượt khỏi đỉnh cao vì tin rằng ở phần cứng vĩ đại của họ là bất khả chiến bại. Sự ổn định từng được định nghĩa là vinh quang tối thượng của quản trị, nhưng hôm nay nó chính là tấm vé nhanh nhất dẫn đến cửa tử. Nghe có vẻ hơi cực đoan nhưng thực tế thị trường đang chứng minh điều đó. Chắc chắn rồi. Với tư cách là những chuyên gia tư vấn hoạch định chiến lược từ rebootlab.com, tôi và chị đều liên tục phải ngồi cùng các ban điều hành và chúng ta luôn đối mặt với một bài toán sinh tử. Làm sao để một cỗ máy tổ chức khổng lồ tồn tại trong một môi trường mà các chuỗi cung ứng toàn cầu có thể đứt gãy chỉ sau một đêm? Và công nghệ thì có thể định hình lại toàn bộ cấu trúc ngành trong vài tháng. Đúng vậy. Thế nên hôm nay, trọng tâm phân tích của chúng ta sẽ được trích xuất từ các nguyên lý cốt lõi trong cuốn sách Quốc gia khởi nghiệp, Startup Nation. Cụ thể là triết lý không sợ đổi nghề, đổi hướng, đổi mô hình, hay còn gọi là năng lực pivoting và career fluidity. Một chủ đề cực kỳ nóng trong giới quản trị hiện nay. Và trong cuộc thảo luận này, tôi sẽ đại diện cho lăng kính đổi mới. Tôi tin rằng sự linh hoạt, khả năng sẵn sàng đập đi xây lại mô hình kinh doanh và đa dạng hóa kỹ năng cá nhân chính là lợi thế cạnh tranh cốt lõi. Nó là cái DNA bắt buộc để sinh tồn trong kỷ nguyên số. Còn tôi đại diện cho lăng kính quản trị rủi ro và tối ưu hóa vận hành khắt khe. Tôi lập luận rằng việc lạm dụng sự đổi hướng mà thiếu kiểm soát dữ liệu, cũng như bỏ qua năng lực cốt lõi, sẽ không tạo ra sự đột phá nào cả. Ồ, vậy nó sẽ tạo ra cái gì? Nó chỉ dẫn đến sự sụp đổ hệ thống và lãng phí nguồn lực một cách vô tội vạ. Tất cả được che đậy dưới lớp vỏ bọc hào nhoáng của cái gọi là tinh thần khởi nghiệp. Một góc nhìn khá là gai góc đấy. Vậy hãy bắt đầu bằng việc nhìn thẳng vào nguyên nhân gốc rễ đi. Khi tư vấn tái cấu trúc cho các doanh nghiệp đang chững lại, kiểu như các dự án tại Reboot Lab, chúng ta thường thấy một mẫu số chung. Sự cồng kềnh của bộ máy. Đúng. Họ không gục ngã vì thiếu vốn đâu. Họ chết vì quán tính tổ chức, tức là organizational inertia. Những quy trình cứng nhắc khiến họ không thể bẻ lái kịp thời. Tôi đồng ý là sự trì trệ rất nguy hiểm. Chắc chắn rồi. Cuốn Quốc gia khởi nghiệp chỉ ra rất rõ qua hệ sinh thái của Israel. Ở đó, sự thay đổi được tôn vinh như một tín ngưỡng. Các doanh nghiệp hiện đại bắt buộc phải coi mô hình kinh doanh hiện tại của mình chỉ là một phiên bản thử nghiệm, kiểu như một bản beta không bao giờ hoàn thiện. Dữ liệu thị trường trả về tín hiệu tiêu cực, tốc độ mà một ban điều hành dám đập bỏ vào xoay trục hay pivot chính là yếu tố quyết định. Việc phá bỏ những quy trình không còn hiệu quả không phải là thất bại. Trong chiến lược, chúng ta định nghĩa đó là chi phí học tập, cost of learning. Tôi hiểu lập luận về chi phí học tập của anh. Sự trì trệ đúng là một rủi ro hiện hữu. Nhưng thuốc chữa mà anh đang đề xuất, việc pivot liên tục và coi mọi thứ là thử nghiệm, đôi khi nó còn độc hại hơn cả căn bệnh. Độc hại như thế nào? Một cú pivot thực sự, xét trên bức tranh vận hành toàn diện, là một quyết định chiến lược vô cùng đau đớn. Nó làm gián đoạn dòng tiền, phá vỡ cấu trúc chi phí và gây chấn động tâm lý toàn bộ nhân sự. Nhưng nếu không làm thì tổ chức sẽ chết từ từ. Đúng, nhưng nếu ban điều hành cứ lao vào đổi hướng mà không thiết lập các ngưỡng dừng, tức là stop loss thresholds nghiêm ngặt, họ sẽ chết nhanh hơn. Họ cần biết chính xác khi nào thì hành động thử sai này đang đốt cháy biên lợi nhuận. Anh không thể lái một doanh nghiệp như một chiếc xe đua liên tục drift qua các khúc cua được. Tại sao không? Nếu thị trường đòi hỏi tốc độ đó. Vì bản chất một tập đoàn là một con tàu chở hàng siêu trọng. Đổi hướng liên tục mà không bám vào năng lực cốt lõi của tổ chức thì đó không phải là linh hoạt, đó là sự mất phương hướng có hệ thống. Sự mất phương hướng ở quy mô tổ chức thực chất bắt nguồn từ chính sự hoang mang hoặc cứng nhắc của từng nhân sự bên trong nó. Thay vì đi ngay vào bức tranh tập đoàn, hãy phân tích đơn vị cấu thành nhỏ nhất đi, dòng chảy nghề nghiệp cá nhân. Ý anh là career fluidity. Sau đó chuyển sang làm Product Manager và cuối cùng trở thành nhà đầu tư mạo hiểm VC. Nhìn bề ngoài vì giống như họ đang nhảy việc liên tục. Đúng, có vẻ như vậy. Nhưng dưới góc độ nhân sự chiến lược, đây là quá trình tích lũy kỹ năng đa chiều, skill stacking. Người này sở hữu một tốc độ học tập khủng khiếp vì họ nhìn một bài toán kinh doanh qua 3 lăng kính. Kỹ thuật để xem sản phẩm có khả thi không, thị trường để xem người dùng có cần không, và dòng tiền để xem mô hình có sinh lời không. Một tổ hợp kỹ năng khá ấn tượng. Tôi hiểu góc nhìn quản trị rủi ro của chị, nhưng hãy thử lật lại vấn đề từ một góc độ khác. Trong quá trình tư vấn tái cấu trúc nhân sự cấp cao tại Reboot Lab, chúng tôi thường xuyên gặp những nhà quản lý mắc kẹt vì họ có 15 năm kinh nghiệm, nhưng thực chất chỉ là một năm kinh nghiệm được lặp lại 15 lần. Những chuyên gia chuyên môn hẹp. Đúng vậy, khi các yếu tố vĩ mô như AI định hình lại chuỗi cung ứng,
Những nhân sự phát triển theo một đường thẳng tuyến tính này lại trở thành điểm nghẽn lớn nhất của công ty. Tôi lại tiếp cận vấn đề này từ một hướng hoàn toàn khác. Việc thay đổi liên tục để skill stacking, nó có thể tạo ra một thế hệ nhân sự biết rộng nhưng hoàn toàn không biết sâu. Biết rộng giúp họ có tầm nhìn bao quát mà. Nhưng chúng ta cần phân định rạch ròi giữa việc luân chuyển để rèn tư duy tổng thể và việc nhảy việc thiếu định hướng. Khi nhìn vào bài toán ROI của một sự nghiệp, tôi hoàn toàn ủng hộ việc một giám đốc marketing nhận nhiệm vụ xây dựng hệ thống vận hành trong một thời gian. Nó giúp rèn luyện business acumen. Đó chính là sự linh hoạt mà tôi đang nói đến đấy. Khoan đã, sự dịch chuyển đó chỉ mang lại giá trị thực sự nếu cá nhân đó tạo ra được tài sản chuyển đổi, transferable assets, tức là năng lực tư duy kiến trúc và khả năng giải quyết các vấn đề phức tạp. Ý chị là họ phải mang được kỹ năng cũ, áp dụng vào quy trình mới. Đúng vậy. Nếu một kỹ sư chuyển sang quản lý sản phẩm chỉ sau 1 năm rưỡi vì thấy chán, anh ta chưa từng trải qua nỗi đau của việc duy trì một hệ thống kỹ thuật lỗi qua nhiều năm. Anh ta chưa từng giải quyết các khoản nợ kỹ thuật, technical debt. Nhưng liệu họ có cần phải giải quyết nợ kỹ thuật không nếu họ ở vị trí quản lý chiến lược? Rất cần chứ. Khi công ty cần một người thiết kế hệ thống hạ tầng lõi chịu tải cho hàng triệu giao dịch, những người biết rộng nhưng thiếu sâu này sẽ sụp đổ. Nếu không có một trục chuyên môn cắm rễ thật sâu, anh chỉ là một mớ kiến thức chắp vá. Một mớ kiến thức chắp vá thì không thể điều hành. Điều đó tôi đồng ý. Nhưng nếu chuyên môn sâu vào một công nghệ hoặc một quy trình đã bị đào thải thì sao? Sự sâu sắc đó sẽ kéo cả tổ chức chìm theo. Đó là lý do triết lý không sợ đổi hướng phải được nâng cất lên quy mô hệ thống. Từ cá nhân lên tập đoàn. Đúng thế. Hãy nói về bài toán tái cấu trúc tổ chức qua các cấp độ pivot. Khi nói doanh nghiệp cần đổi hướng, chúng ta không nói chung chung. Dưới góc độ hoạch định, có 4 cấp độ chiến lược. 4 cấp độ đó là gì? Cấp độ 1 là pivot tính năng sản phẩm. Cấp độ 2 là pivot mô hình doanh thu. Ví dụ từ việc bán phần viền cài đặt một lần sang mô hình thu phí định kỳ SaaS. Cấp độ 3 là pivot thị trường mục tiêu, chuyển từ bán lẻ sang khách hàng doanh nghiệp B2B. Và cấp độ 4 là pivot toàn bộ công nghệ nền tảng. Các tập đoàn lớn hiếm khi làm được điều này một cách suôn sẻ. Chị nói chuẩn. Rào cản lớn nhất của các legacy corporations chính là hệ miễn dịch tổ chức. Một ý tưởng mới xuất hiện sẽ bị các quy trình phê duyệt ngân sách hàng năm bóp nghẹt. Giải pháp từ cuốn sách mà Rebus Lab chúng tôi cũng hay áp dụng là thiết lập các đội xanh, Blue Teams. Một dạng đội đặc nhiệm tách biệt. Đúng, họ được cấp ngân sách độc lập để xây dựng các phiên bản MVP nhằm thử nghiệm hướng đi mới. Họ lách qua được bộ máy quan liều, được quyền sai, được quyền bẻ lái nhanh chóng để tìm ra sự phù hợp giữa sản phẩm và thị trường mà không làm rung chuyển con tàu mẹ. Lập luận đã thực sự rất hấp dẫn trên lý thuyết Agile hay Design Thinking. Nhưng mà anh đã tính đến hệ quả tài chính và vận hành khi các quyết định từ đội xanh này được tích hợp ngược lại vào con tàu mẹ chưa? Nó sẽ phải có lộ trình tích hợp chứ. Hãy nhìn vào ví dụ pivot từ B2C sang B2B của anh đi. Khi đội xanh tìm ra một mô hình B2B khả thi, họ nghĩ là họ đã thành công. Nhưng để toàn bộ tập đoàn chuyển hướng, nó đòi hỏi đập đi xây lại toàn bộ unit economics. Những lợi nhuận dài hạn từ B2B có thể bù đắp lại. Đó là chữ có thể. Thực tế thì đội ngũ marketing quen chạy quảng cáo diện rộng, giờ phải học cách bán hàng qua các mối quan hệ. Chi phí thu hút khách hàng, CAC, đột ngột tăng vọt lên hàng chục lần vì chu kỳ bán hàng doanh nghiệp kéo dài từ 3 đến 6 tháng, thay vì vài phút trên web. Các hệ thống dự phóng dòng tiền bị gãy đổ hoàn toàn. Tất nhiên, quá trình chuyển đổi sẽ có sự hỗn loạn tạm thời. Hỗn loạn tạm thời có thể giết chết một tập đoàn. Một startup có thể đốt tiền để dò đường vì họ không có di sản. Nhưng khi anh bẻ lái 90 độ một con tàu chở hàng siêu trọng, sức văng vật lý sẽ bẻ gãy chính trục bánh lái và làm lật tung các container hàng hóa. Sự táo bạo kiểu Israel chỉ có tác dụng nếu anh có một nền tảng quản trị dữ liệu cực kỳ trưởng thành. Vậy nếu thiếu dữ liệu thì sao? Thì cái mà anh gọi là sự linh hoạt thực chất chỉ là một phản ứng hoảng loạn trước sức ép thị trường. Phản ứng hoảng loạn à? Thú vị thay, phản ứng hoảng loạn lại hiếm khi xảy ra khi người ta chủ động đổi hướng sớm. Hoảng loạn chỉ thực sự xuất hiện khi ban điều hành nhận ra họ đã ôm giữ một dự án thất bại quá lâu cho đến khi dòng tiền cạn kiệt. Ý anh là câu chuyện cắt lỗ chậm trễ. Chính xác. Ở đây chúng ta chạm đến một điểm mù tâm lý kinh điển trong giới lãnh đạo cấp cao. Sự nhầm lẫn tai hại giữa chi phí chìm, sunk cost, và chi phí cơ hội, opportunity cost. Hãy đưa nó vào một tình huống định lượng thực tế trong phòng họp hội đồng quản trị đi. Anh thử lấy một ví dụ xem. Một CEO đã thuyết phục ban quản trị rót 10 tỷ đồng vào một hệ thống phần mềm quản lý nội bộ. 10 tháng sau, dữ liệu thực tế cho thấy hệ thống này quá phức tạp, nhân sự không dùng và chi phí duy trì đang phình to. Cú pivot đúng đắn nhất là đập bỏ nó và dùng giải pháp đám mây của bên thứ ba. Quyết định cắt bỏ một dự án 10 tỷ không bao giờ là dễ dàng với bất kỳ CEO nào. Đúng,
Tâm lý của vị CEO lúc này là nỗi sợ thừa nhận thất bại. Ông ta sẽ nói, chúng ta không thể lãng phí 10 tỷ này, hãy rót thêm 5 tỷ nữa để sửa chữa nó. Bản chất cơ học của bài toán tài chính ở đây là 10 tỷ kia đã bốc hơi vĩnh viễn, nó là chi phí chim. Nhưng họ vẫn cố chấp đổ thêm tiền. Và vì tiếc nuối mà đổ thêm 5 tỷ, vị CEO đó không chỉ ném 5 tỷ ra ngoài cửa sổ, mà còn tước đi cơ hội dùng 5 tỷ đó đầu tư vào một dự án có đà tăng trưởng mạnh. Một người ra quyết định cuối cùng phải nhìn công ty như một cỗ máy phân bổ vốn tối ưu, chứ không phải viện bảo tàng lưu giữ những quyết định tồi tệ. Thành thật mà nói, tôi không hoàn toàn bị thuyết phục bởi cách giải quyết lạnh lùng đó. Tại sao không? Bỏ đi để cứu lấy bức tranh lớn là chiến lược mà. Việc nói cắt bỏ dự án trên giấy tờ thì rất dễ, nhưng quản trị chiến lược không phải là trò chơi rút gỗ Jenga, nơi anh có thể rút một thanh ra mà không tính toán đến trọng lượng của toàn bộ tháp. Nguyên lý về chi phí chìm của anh đúng về mặt toán học, nhưng sai về mặt di sản tổ chức. Nghĩa là chúng ta phải giữ lại dự án đó. Không, tôi không nói là giữ lại, nhưng việc đập bỏ dự án 10 tỷ đó không bao giờ là câu chuyện xóa trắng và bắt đầu lại từ con số 0. Nếu làm vậy, anh đang tự tay hủy hoại năng lực nội tại của chính mình. Vậy theo chị, chúng ta giữ lại cái gì từ một dự án thất bại? Khi một công ty phần mềm pivot rời khỏi một thị trường ngách không sinh lời, họ có thể vứt bỏ mã nguồn của sản phẩm đó, nhưng họ bắt buộc phải phân tách và giữ lại năng lực cốt lõi. Đó là cấu trúc làm việc nhóm của các kỹ sư, tư duy bảo mật dữ liệu hay quy trình kiểm thử hệ thống. Ồ, vậy là bóc tách các mảng giá trị vô hình. Chính xác. Hay như việc một chuỗi cung ứng phải chuyển từ sản xuất giày sang khẩu trang y tế trong đại dịch. Sản phẩm cuối cùng thay đổi, nhưng năng lực kiểm soát chất lượng nhà máy và logistics vẫn phải được bảo toàn. Việc pivot phải được dẫn dắt bởi các chỉ số hữu hình, chứ không phải linh cảm nhất thời. Tôi hiểu ý chị, không vứt bỏ hoàn toàn. Đúng vậy. Nếu anh chỉ nhìn vào khoản lỗ 10 tỷ và cắt phăng nó đi mà không đánh giá xem mình đang kế thừa được tài sản nào từ sự thất bại đó, thì anh không phải là một nhà lãnh đạo linh hoạt. Anh chỉ đang đốt tiền dưới danh xưng mỹ miều là chi phí cơ hội. Một góc nhìn thực sự sắc sảo. Tôi hoàn toàn đồng ý rằng chúng ta không đập bỏ năng lực cốt lõi, nhưng nếu chúng ta không phá vỡ lớp vỏ bọc cũ kỹ, năng lực cốt lõi đó sẽ chết mòn vì không có đất dụng võ. Cú pivot chính là việc tìm ra một chiến trường mới phù hợp hơn cho hệ thống vũ khí mà anh đang có. Tìm một định dạng mới để tái sử dụng năng lực lõi. Đúng vậy. Nhìn lại toàn bộ bức tranh từ dòng chảy nghề nghiệp cá nhân cho đến việc tái cấu trúc chuỗi giá trị tổ chức, có một thông điệp cốt lõi mà mọi C-level gần khắc cốt ghi tâm. Đó là tính tạm thời của mọi mô hình kinh doanh trong nền kinh tế ngày nay. Sự ổn định lâu dài thực chất chỉ là một ảo giác nguy hiểm. Nó là một trạng thái dùng. Chính xác. Tinh thần dám thử sai, liên tục tái tạo, continuous innovation và không sợ hãi trước việc phải đập đi xây lại, chính là tấm khiên duy nhất để duy trì lợi thế cạnh tranh. Nếu bạn không tự làm lỗi thời chính sản phẩm của mình, đối thủ sẽ làm điều đó thay bạn. Và đó có lẽ là điểm giao thoa lớn nhất trong cuộc tranh luận của chúng ta hôm nay. Dù ở lăng kính đổi mới hay quản trị rủi ro, chúng ta đều phải đối diện với một sự thật. Thị trường không chờ đợi bất kỳ ai, và thay đổi là mệnh lệnh sinh tồn. Hoàn toàn đồng ý. Tuy nhiên, thông điệp phản biện mà tôi muốn nêu lại trong tư duy của những final decision makers là sự táo bạo tuyệt đối, không được nhầm lẫn với liều lĩnh mù quáng. Tinh thần khởi nghiệp trong một tập đoàn lớn phải đi kèm với ma trận rủi ro, risk matrix chặt chẽ. Và cả những ngưỡng rừng như chị đã nhắc tới. Đúng thế, anh có thể và nên đổi hướng, nhưng phải thiết lập các stop loss nghiêm ngặt. Hãy nhớ rằng, đổi hướng không phải là chối bỏ quá khứ, mà là tìm kiếm một định dạng vận hành mới để năng lực cốt lõi phát huy hiệu suất cao nhất. Dữ liệu lạnh lùng mới là kim chỉ nam cho mọi cú pivot. Một sự kết hợp tinh tế giữa nghệ thuật tấn công và kỷ luật phòng ngự. Thưa quý vị, những nhà hoạch định chiến lược, những người nắm giữ vận mệnh của các tổ chức, sau cuộc tranh luận này, hãy dành một khoảnh khắc nhìn lại cấu trúc chiến lược OGSM của công ty bạn. Liệu các mục tiêu và sáng kiến chiến lược có đang linh hoạt theo dữ liệu không? Đúng vậy. Liệu các bạn đang thực sự kiên định theo đuổi một tầm nhìn vĩ đại, hay thực chất chỉ đang mắc kẹt trong cái bẫy của sự ổn định ảo tưởng? Chúng ta không khẳng định phương pháp nào là đáp án tuyệt đối. Thay vào đó, chúng tôi để lại không gian này để quý vị tự đánh giá lại sức khỏe vận hành và mức độ chấp nhận rủi ro của hệ thống mình đang chèo lái. Cái nền móng bê tông vững chắc mà bạn đang tự hào, rốt cuộc là một bệ phóng kiên cố hay đang dần trở thành mỏ neo kéo chìm cả con tàu? Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi trong không gian tranh luận chiến lược.